Tôi say xỉn rồi buột miệng bảo mình nghe được thú nói chuyện. Bạn cùng phòng nghe xong cười phá lên, lôi con mèo con chó sắp chết tới. Vậy nghe thử xem, hai đứa này nói gì nào? Con chó ghé sát tai con mèo thì thào, tối nay luôn. Chúng ta lén giết hắn. Nghe câu này, tôi giật mình hoảng hốt, nhưng vì men sấy bốc lên. Vẫn cười bảo, hai đứa nó đang bàn cách giết cậu đấy. Cả đám nghe xong phá lên cười. Bạn cùng phòng còn quay sang đá mèo với chó. Tao cho tụi mày cơm ăn mà chết tiệt. Dám có ý định đó hả? Nghe tiếng mèo chó kêu thảm, tôi mới tỉnh táo lại. Thôi xong, sao mình lại lỡ miệng thế này? Lúc này Giang Hà vẫn đạp mèo chó túi bụi. Tôi vội đẩy cậu ta ra. Cậu làm gì vậy hả? Rồi tôi ôm hai bé thú hoảng loạn vào lòng. Mới hít một hơi lạnh. Chúng không chỉ gầy trơ xương, mà lưng còn đầy vết máu. Thấy cảnh này, mọi người đồng loạt quay sang hỏi Giang Hà. Sao trên người tụi nó nhiều vết thương thế? Giang Hà, cậu đánh tụi nó hả? Cậu không phải pet vlogger sao? Sao lại đi ngược đãi mèo chó chứ? Giang Hà nghe xong bực bội. Tụi mày có não không vậy? Dựa vào đâu bảo tao đánh? Tụi nó là súc vật. Chạy nhảy lung tung thì dĩ nhiên bị thương. Quýt lại, nhà này đâu chỉ có mình tao ở. Ai biết được có đứa nào ở nhà bắt nạt tụi nó không? Nói xong, cậu ta giật phát mèo chó qua, quăng luôn vào lồng. Cả đám trố mắt nhìn, há hốc mồm, nhưng chẳng ai muốn xen vào chuyện bao đồng. Chẳng mấy chốc, Giang Hà xách lồng về phòng. Tiếng kêu thảm lại vang lên lần nữa. Tôi mở livestream cũ của Giang Hà xem. Trong video, cậu ta đang quảng cáo đồ dùng cho thú cưng. Hai bé thú ngoan ngoãn ngồi cạnh bên. Kéo hết thanh tiến độ. Tôi phát hiện chúng ngồi im hàng giờ chẳng nhúc nhích. Kết hợp với vết máu trên lưng, tôi đoán Giang Hà chắc dùng dây thép trói chúng lại. Nghĩ đến lời tuyên bố giết người của mèo chó, thấy cũng có lý chút rồi. Nhưng thú cưng thật sự giết người được sao? Chắc không đâu nhỉ. Ai ngờ được. Ngày hôm sau Giang Hà chết thật. Cậu ta bị điện giật chết. Xác cháy đen như than. Cảnh sát bảo do dây điện trong máy sấy bị hỏng. Ổ cắm lại dính nước, nên mới xảy ra tai nạn. Tôi lập tức chạy đến chỗ hai bè thú. Cái dây đó khó cắn thật. Tao mòn cả một cái răng. Ai bảo không đâu. Ổ cắm cao quá trời. Tao phải leo ghế mới nhảy lên được. Tôi lạnh toát cả người ngay lập tức. Chúng thật sự giết Giang Hà rồi. Lúc này, bạn cùng phòng thắc mắc. Giang Hà không còn nữa. Hai bè thú này tính sao đây? Một bạn khác cũng buồn buồn. Hai đứa nhỏ đáng thương quá. Hay tụi mình cùng nuôi đi. Nhưng lòng tôi cứ bất an. Hai sát thủ mà đáng thương sao nổi. Thế là tôi đề xuất. Tôi quen một ông chủ tiệm thú cưng. Hay gửi tụi nó qua đó trước, chờ người nhận nuôi. Nhưng tôi vừa dứt lời, lại nghe tiếng mèo chó. Dám định tống tụi tao đi sao? Tên tiếp theo chết sẽ là nó. Câu này làm tôi giật bắn. Chẳng dám hò hé gì thêm. Giang Hà đối xử với chúng như vậy. Kết cục này cũng không lạ lắm. Còn tôi chỉ cần lo việc của mình. Chúng chắc không làm gì tôi đâu, nhỉ? Nhưng chẳng bao lâu sau, tôi nhận ra mình ngây thơ cỡ nào. Sau khi Giang Hà chết, bạn cùng phòng Trần Hạo đặt đệm trước cửa phòng mình, cho mèo chó ngủ ở đó. Biết tôi không thích thú cưng, nên cậu ta với Lưu Hoa khác đảm nhận việc chăm sóc. Nhưng Lưu Hoa bận việc, nên chỉ lo mua thức ăn cho chó mèo. Hai bé thú tự nhiên thân với Trần Hạo hơn, thậm chí còn ngủ chung giường. Có lần tụi tôi còn thấy Trần Hạo miệng đối miệng đút đồ ăn cho chúng. Tôi thấy ghê ghê, quay mặt đi luôn. Nhưng Lưu Hòa hét lên, trời ơi, cậu biết trong miệng tụi nó bao nhiêu sáu khuẩn không? Cậu bất cẩn quá rồi đấy. Trần Hạo nghe xong khó chịu. Chứ không lẽ như cậu, bỏ mặc hả? Ban đầu chính cậu đòi nuôi mà. Giờ lại chẳng thèm mò tới. Lưu Hoa tức tối. Sao gọi là bỏ mặc được? Thức ăn chó mèo không phải tôi mua hết sao? Chẳng lẽ cho tụi nó ăn dưa chua với bánh bao của cậu? Cậu miệng đối miệng không ghê, mà còn sợ sáu khuẩn nữa hả? Đừng tưởng ai cũng như ở quê cậu. Trần Hạo gắt lên. Tao ghét nhất bị khinh thường. Giờ bị chặn đúng chỗ ngứa. Mặt cậu ta đỏ gay vì tức. Tôi vội kéo Lưu Hoa về phòng, rồi qua dỗ Trần Hạo. Đừng để tâm, tính cậu ta vậy thôi. Đúng lúc này, hai bé thú sù lông lên, gườm gườm nhìn về phòng Lưu Hoa. Dám bắt nạt chủ nhân tao thế hả? Phải cho nó biết tay một chút.
Rồi cả hai đôi mắt đột nhiên xoáy vào tôi. Nó là đứa chủ nhân ghét nhất. Không thể tha được. Đúng vậy, tụi tao vất vả lắm mới giúp chủ nhân giết tên Giang Hà. Mà nó còn dám định tống tụi tao đi. Tôi đứng hình luôn. Chẳng lẽ vụ tai nạn của Giang Hà là do Trần Hạo xúi giục? Tôi chợt nhớ Giang Hà vì livestream mà ngày đêm đảo lộn. Nên hai bè thú này, ban ngày đều do Trần Hạo chăm. Giờ ngẫm lại, có khi Trần Hạo đã dụ dỗ chúng từ lúc đó. Thêm việc Giang Hà hay sai bảo cậu ta. Hai bè thù mới nảy sinh ý định giết người. Nghĩ vậy, tôi định báo cảnh sát. Nhưng vừa cầm điện thoại lên đã lưỡng lự. Chuyện kỳ quặc thế này ai mà tin nổi chứ? Tôi phân vân một lúc, thì lại nghe tiếng mèo chó. Xử tụi nó kiểu gì đây? Hay dùng cách lần trước đi. Trong tủ bếp còn một chai thuốc. Tao nghe nói uống nhiều là chết người luôn. Tôi giật mình hoảng hốt. Nhớ ra trong bếp còn một chai thuốc ngủ. Nhưng chỗ đó cao quá. Tao với không tới. Yên tâm, tao nhảy lên được. Nghe xong tôi nổi da gà. Ý tưởng của tụi nó đáng sợ quá đi. Phải đuổi tụi nó đi ngay. Nếu không được thì tìm bác sĩ. Cho tụi nó ra đi thanh thản luôn. Tôi nhắn ngay cho Lưu Hoa. Nhưng cậu ta hình như ngủ rồi. Không trả lời, tôi đành chịu. Chỉ còn cách cố trụ đến sáng rồi tính tiếp. Ai ngờ đến nửa đêm, tôi không cầm cự nổi mà ngủ quên luôn. Tỉnh lại thì đã giữa trưa. Tôi vội lao ra ngoài. Thôi hỏng rồi. Lúc này Lưu Hoa đang vừa lau tóc ướt. Vừa bước về phía nhà vệ sinh, tôi lao tới kéo cậu ta lại. Đừng qua đó. Vì tôi kéo mạnh quá. Lưu Hoa đứng không vững. Cậu nổi điên gì vậy? Ngại chết tôi rồi. Tôi chẳng nói gì. Chỉ giật khăn của cậu ta ném vào nhà vệ sinh. Khoảnh khắc khăn chạm sàn, tia lửa bắn tung tóe. Lưu Hoa hoảng hồn. Chuyện gì vậy trời? Nhà vệ sinh lại rò điện nữa hả? Tắt cầu giao toàn nhà xong, tôi suýt nữa bị điện giật chết như Giang Hà. Quản lý tòa nhà kiểu gì vậy? Tôi phải báo cảnh sát kiện tụi nó. Tôi vội ngăn lại, rồi kéo cậu ta xem máy sấy tóc. Dây điện bên dưới bị cắn nát bét, còn dính chút chất lỏng màu vàng. Lưu Hoa tức điên chửi lớn, lại là hai con khốn này. Cậu ta đá tung cửa phòng Trần Hạo. Ra đây cho tao. Quản cho tốt hai con súc vật này đi. Nhưng trong phòng trống không. Mèo và chó cũng chẳng thấy đâu. Lưu Hoa bảo, hôm nay cậu ta dẫn tụi nó đi công viên. Khuya mới về. Cậu bình tĩnh chút. Chuyện này báo cảnh sát cũng vô ích. Lưu Hoa tức đến nghiến răng. Lấy ấm nước rót một ly. Tôi hét toáng, đừng uống nước đó. Cậu ta giật mình hoảng hốt. Lại sao nữa vậy? Cậu đừng nói trong nước có độc nha. Tôi liếc thấy bột trắng rơi cạnh ấm nước. Lôi chai thuốc trong tủ ra xem. Quả nhiên với mất nửa chai. Lưu Hoa cũng đứng hình. Thật sự có độc sao nổi. Hôm nay nhà chỉ có hai tụi mình. Chắc chắn là thằng khốn Trần Hạo. Cậu ta định lấy điện thoại. Báo cảnh sát cũng chẳng ăn thua. Trần Hạo hôm nay đâu vào bếp đâu. Không phải cậu ta thì là con mèo làm đấy. Nghe xong câu này, Lưu Hoa càng ngơ ngác. Một con mèo mà lấy thuốc ngủ ra xay bột rồi bỏ vào ấm nước được sao? Đúng là không thể. Tôi bước qua ổ chó, lôi ra cả đống viên thuốc. Có con chó giúp nó nữa. Cậu đừng đùa chứ. Một mèo một chó làm được bao nhiêu chuyện thế á? Hay là tụi nó thành tinh? Muốn hại tôi hả? Tôi gật đầu cái rụp. Ừ, tụi nó đúng là muốn hại cậu. Và cả tôi nữa. Lưu Hoa nhìn tôi chằm chằm, rồi hỏi. Cậu không bị vấn đề tâm lý thật chứ? Sao biết được mấy chuyện này vậy? Tôi bảo, tôi nghe được thú nói chuyện, cậu tin không? Cậu ta đưa tay sờ đầu tôi, lặng lẽ đặt lịch khám tâm thần trên điện thoại. Tôi không có bệnh đâu mà. Sau đó, tôi lôi cậu ta đến một tiệm thú cưng. Tôi chỉ tay vào một chú cún nhỏ. Nó bảo nó đau bụng. Lần trước nốt phải một món đồ chơi. Chủ của chú cún ngó tôi kiểu ngơ ngác, nhưng vẫn dẫn nó vào phòng trục cốt. Chẳng mấy chốc, người ta bước ra, sốc tận óc. Cậu đúng là thần ý luôn. Cái này mà cũng nhìn ra được. Lúc này, Lưu Hoa tin sái cổ lời tôi nói. Vậy cậu bảo, cái chết của Giang Hà cũng không phải tai nạn hả? Chưa chắc, tôi chỉ nghe tụi nó bảo trả thù cho chủ. Còn có phải Trần Hạo xúi không? Giờ vẫn chưa rõ. Lưu Hoa bị sốc nặng. Đáng sợ quá đi. Tụi nó thật sự biết giết người, phải về hỏi tội Trần Hạo mới được. Nhưng tôi kéo cậu ta lại. Cậu ta không nhận đâu. Uýt lại,
Cậu nghe còn thấy hoang đường. Huống chi là cậu ta, thì cũng phải nói chứ. Không thì một ngày nào đó tụi mình bị xử luôn. Nhìn bóng lưng hùng hổ của cậu ta, tôi lại thấy linh cảm chẳng lành nổi lên.